Rồi em mời em Hồng Võ lên sân khấu. Máu nhuộm ngành chùa nha. Oh.
cho người ta, còn tôi thì là kẻ đứng bên lề hạnh vô. Có tiếc thương cũng đành xa biệt, mộng mỹ nào ngoài cuộc tàn giữa cánh xương. Thì tôi đường bà đi đường tôi chẳng có quan hà mộng sáng mùa thu. Tôi sẽ dừng trong bên tiền gọi có là để lắng nghe tiếng biển đang rộn rã tiêu sầu. Đó là lúc bà đã bình yên trong cuộc sống, bên cạnh trong gia đình I'm
lần thôi, nhé một lần thôi. Hát gì à? Không bỏ. Thầm đi mang cả niềm ơn. Ngay trở về, chôn chất nụ cười. Nghe mùi người ôm thương nhớ. Đã đi từ chút xíu em hát với anh kêu anh khỏi ngủ nha, để đi kiếm chân dài nha.